Xin chào, Vicky. Hello mọi người, lại là Vicky đây. Và đã 6 tháng rồi mình chưa ra được một cái video nào cả. Mình đã chính thức về Việt Nam sau 3 năm học tập và làm việc tại Canada. Công việc chính của mình bây giờ là kinh doanh rượu vang và quản lý phòng khám nha khoa. Nên bạn nào có nhu cầu mua quà Tết, rượu vang hay là làm răng thẩm mỹ cuối năm thì có thể liên hệ mình nha. Một phút hình cho quảng cáo. Ok, và không dài dòng nữa, trong video hôm nay mình có quay lại một chút gọi là kỷ niệm ngày Chủ nhật cuối cùng của năm 2020, cũng coi như là video kết thúc cho năm 2020 của mình, nên mình muốn set up không gian làm việc cho nhà riêng của mình. Thì mình có mua một số đồ màu hồng siêu nam tính nên là chúng mình hãy unboxing và cùng nhau setting nha. Mình thì vừa mới gắn mắc cài chỉnh nha để niềng răng này nè. Thế nên là trong quá trình nói chuyện có không được đẹp lắm, có không được rõ ràng lắm thì các bạn hãy thông cảm cho mình nha. Bây giờ thì khoe với các bạn một chút về không gian làm việc và cũng như là phòng khách của mình. Thì đây là một chiếc ghế màu hường mình vừa mới đặt mua hôm qua. Thực ra là hồi bên Canada ấy, tông màu chủ yếu của mình là trắng và đen. Nhưng không hiểu sao về Việt Nam bị bánh bèo nhập các ông ạ. Vậy nên là mình quyết định sẽ set up khu vực làm việc của mình full màu hồng luôn. Không, có vài món màu xanh cho hợp phong thủy. Vì mình sinh năm 97, hợp mệnh thủy, màu xanh. Và đây chính là không gian phòng khách và phòng làm việc của mình. Mình gộp vào làm một luôn để vừa tiếp khách và lấy dữ liệu, thông tin các thứ dễ dàng. Mình bán rượu mà. Ok, đầu tiên mình sẽ khoe với các bạn chiếc ghế màu hường cực kỳ khó khăn mới đặt được, phải chờ mất 1 tuần. Không biết là cái số mình run rủi như nào, nhưng mà trong đúng cái thời điểm mà mình cần mua ấy thì toàn bộ các cửa hàng bán đồ gaming tại Hà Nội hết sạch cái món ghế màu hường đấy. Thế nên mình phải chờ 3 ngày để ship từ Sài Gòn ra. Chiếc ghế này thì của hãng Wario. Mình chẳng biết đọc sao nữa vì mình không phải gaming chuyên nghiệp mà. Thấy như nào đọc thế thôi, nên là bạn nào mà thấy mình phát âm sai thì hãy sửa cho mình nha. Thì đây, ghế được làm toàn bộ bọc da. Phần tay cầm này thì các bạn có thể xoay đi xoay lại được như này. Đó, để mình để tay sao cho thoải mái ấy. Cái này thì có thể xoay 360 độ. Ghế thì có thể nghiêng 135 độ bằng những cái nấc như thế này. Đó, sẽ có 2 nấc, một nấc này là để ngả đằng trước, ngả đằng sau, và nấc này là để trăng lên, cao lên, hạ xuống. Ok là phải không các bạn? Ghế này ấy, thì được thiết kế dành cho nữ. Thế nên là cái form của nó sẽ rất là ôm và vừa với những người có thân hình nhỏ nhắn như mình. Và bây giờ chúng mình cùng nhau unboxing bộ Gear Gaming Arco này và set up cho bàn làm việc nha. Lý do mà mình chọn hãng Arco này ấy, vì nó có những thiết kế cực kỳ xinh. Và slogan của hãng này chính là Touch the Fashion. Mà mình thấy nó đúng làm được theo slogan của nó luôn á. Tất cả các thiết kế đều rất xinh và thời trang. Đầu tiên, cái này để sau đi, mình sẽ bóc theo thứ tự mà thuận tiện cho setup nhé. Món đầu tiên chắc là unboxing cái này trước đi. Đây chính là một bàn di chuột của Arco. Những sản phẩm lần này thì mình chọn mua full bộ của Arco trong bộ sưu tập World Tour Tokyo. Vì nó sẽ có màu hường nam tính. Đây là tấm lót chuột có kích thước là 90cm x 40cm. Nó sẽ là size to mà bạn có thể để full cái bàn làm việc được. Đây, Phục Thiên Thừa Vận Hoàng đế chiếu viết. Hoàng đế không viết gì cả. Đây chính là cái size của nó đây các ông ơi. Nó dài như thế này. Nó dài một nửa mình. Đó, cái chất cực kỳ dày luôn, giống tùy nào của này nha các ông. Nó không phải là như cái loại lót chuột 1-2 đâu. Cái này là dày cực luôn ấy, mà kiểu sờ nó mịn nhau như lụa. Đó, Tokyo, đây chính là biểu tượng là hoa anh đào này, núi Phú Sĩ này. Đó, mặt trời, đất nước mặt trời mọc. Ok, mình sẽ để đây là set up sau nhiên. Tiếp đến cũng là một món từ Tokyo World Tour. Đây chính là một chiếc kê tay bàn phím. Để mình kê tay khi mình gõ bàn phím ấy. Anh bàn phím này, hóng drama, các thứ bạn bè kiểu nếu ngồi cả ngày cũng không bị đau tay. Đây. Xinh không? Vẫn lại là núi Phú Sĩ nhưng mà với tông màu nền màu trắng, giúp cho không gian làm việc sáng chói lóa.
Đây vẫn là cái chất liệu dày dẻo ấy. Ui, cái này mang đi đánh nhau đau phết đấy. Đói quá không ạ? Ngày chưa ăn gì, mua về sung sướng quá phải quay video unboxing ngay. Kiểu tí nữa mất hứng là không còn muốn unboxing gì nữa. Đây có hãng thương hiệu Aco, có nhiều thần tài. Đấy tham tiền mà, nên là cái gì cũng phải có thần tài, có tiền tài mới mua nha. Mà đằng sau này chính là cái lớp gọi là gì, silicone dính này, giúp cho mà đặt lên bàn nó không bị dịch ấy. Đấy. Mình sẽ bóc cái này là dán lên bàn. Nó không phải là dán mà các bạn sẽ dịch được, nhưng mà nó sẽ giúp ổn định hơn khi mình dùng. Đây, đặt tay lên đây, gõ khổng nghiệp. Ok, tiếp theo vẫn là cái bộ sưu tập màu hương đấy. Và đây là cái món đắt nhất và tốn nhiều ngân lượng nhất của tôi. Yeah, và đây là một chiếc bàn phím cho những anh hùng yêu sự mạnh mẽ đến từ Aco. Đây là bàn phím full size. Cái này nó có 2 size nha. Một size là nhỏ hơn một xíu, không có cái phần số má ở đây, nó chỉ có số ở trên này thôi. Còn cái này có số má là tại vì mình sẽ phải nhập số tiền nhiều, hy vọng là sẽ có nhiều tiền để nhập, nên là mình quyết định mua full size này. Cái này thì nặng 1,2 kg, nặng phết đấy, kiểu nặng tiền ấy. Lại nó không đắt lắm đâu. Có kích thước là 44 cm x 150 mm x 41 mm. Rồi thì nói chung là nó cũng bằng này. Cổng kết nối là Type-C, 108 phím. Cái gì đó. Nghe nói cái này là Cherry Squid, nó sẽ giúp giảm tiếng ồn khi mà khẩu nghiệp. Ui, nó không nhìn đâu này. Đây nó chính là đầu đúng của nó. Đó, logo cũng màu hường luôn thôi. Thật nam tính. Người ta bảo là con gái là học ăn, học nói, học gói, học mỡ, nhưng mà mình không được khéo cho lắm. Không mấy là các bạn. Đây. Ôi dì, đóng gói rất cẩn thận nha. Đó, có một lớp nhựa bảo vệ. Đây. Đầu tiên sẽ có một lớp nhựa bảo vệ, đúng không? Sau đó lại một lớp ni lông khác. Một quyển sách hướng dẫn sử dụng trước khi dùng, đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Đây, nhằm bàn phím. Thôi hy vọng là mình mua bàn phím này mình sẽ bớt khẩu nghiệp và nữ tính như màu hường của nó ấy. Tokyo này, phút xíu này, hoa anh đào này. Các cái phím mình sẽ coi tất cả nha. Ôi, có tiếng Nhật không ạ? Thấy không? Mặc dù mình chả biết tiếng Nhật gì nhưng mà thấy nó có tiếng Nhật ở đây. Ê, nhưng mà mình dùng map, không có phím con map thì làm sao? Thôi bỏ qua đi, tìm ra Google. Hình như là trong hộp bằng phụ kiện nó vẫn còn đọc sọc. Đây. Ui. Vâng, và đúng như review mà mình đã được xem trước đó, nó sẽ có những cái keycard để mọi người có thể thay. Wow. Tokyo Metro này, cổng gì đó, tháp Tokyo và con cá, diều cá. Đây. Các bạn có thể thay những cái phím này vào những cái phím như kiểu là Enter này, Shift này. Được. Ê, nhưng mà là thần tài của tôi đâu? Đây, cái này, tôi thấy không? Cái này là để nhổ củ cải. Thôi các bác, đây là nhổ bàn phím. Đấy, kiểu gắp giống như cooking toy vậy. Lắp lên. Rõ ràng là trên review nó có những phím đây cũng còn đây. Các bạn có thể thoải mái chơi setting. Đấy, nhà thần tài này, cái tiêu này. Được các bạn ạ, mình có thể thay phím được. Thay thì chúng ta coi xong nha. Vẫn còn. Đây là cáp Type-C để kết nối với máy tính. Không có dây này là bàn phím vứt đi nha, cũng màu hồng nam tính. Và cuối cùng chiếc chuột nhỏ xinh, thực ra không nhỏ lắm đâu. Lý do mình mua màu xanh là vì không phải nó không có màu hồng đâu, nó có màu hồng nhưng mà mình không thể nào mà chờ một tuần nữa mới mua được. Cái tính của mình là thích cái gì mua ngay, mua liền, trừ khi không có tiền. Cái này thì là phát sinh luôn các bạn ạ, vì anh bán hàng đẹp trai quá còn bảo em mới mua cái này nhẹ lắm, không bị mồ hôi tay. Đúng thật, vì nó có những chiếc lỗ nho nhỏ. Đây các bạn, vẫn là sách hướng dẫn nhưng mà toàn tiếng Tàu. Mặc dù có biết nói một tí tiếng Tàu nhưng mình không thể đọc được một chữ nào hết, các bạn thông cảm nhé. Đây, em chuột màu xanh hợp với phong thủy mệnh thủy. Cái này là mình có thể cài app Drive để mình điều chỉnh cái led của cái bàn phím, con chuột này. Nó có những cái lỗ này. Đây, giúp là tay khô thoáng. Ui, còn vừa tay vãi. Đây, xinh mà đồ dùng.
Ôi giời ơi. Đây, nó có tổng cộng là 7 phím tất cả. Mà thực ra mình cũng không biết là mấy cái phím mình dùng làm gì các bạn, mình nghĩ mình sẽ chỉ dùng 2 cái chuột này thôi. Cái này thì sao? À cái này là lăn, bấm trên bấm dưới, có cả phím bên cạnh. Mình sẽ cắm vào cho các bạn coi nha. Ok, và bây giờ cùng nhau set up nào. Đầu tiên là phải trải chiếu trước đã, chiếu mới trải nhưng sẽ giúp bạn có một sự êm ái. Đây là bàn phím. Ôi, một điệu múa thật yêu xa. Mình rất thích những cái trò điền vào chỗ trống này các bạn ạ. Đây nha, nhớ bỏ bao trước khi cắn. Nói vậy thôi, không phải cái gì cũng bỏ được đâu nhìn. Bàn phím thì nặng. Đây, mình có cái khe này. Và có cái phần, đây, khe này. Nhớ phải đút đúng khe nha. Thật là phức tạp. Mình không giỏi lắm. Được rồi. Vâng, và các bạn, một thông báo nhỏ đấy là bàn phím này không có led. Nghĩa là nếu mà tối ấy, thì sẽ như mù, chứ không như kiểu là mấy cái Razer là có led là có vẫn có thể khẩu nghiệp trong bóng tối. Nhưng cái này thì không, chúng ta sẽ chỉ có thể khẩu nghiệp trong ánh sáng của sự công minh và công lý. Rồi lý thêm mất. Mình cực kỳ ghét những thứ dây dợ luôn á, ghét dã man. Nhưng mà thôi, vì những phím cơ lạch bạch mình sẽ phải chấp nhận dây, nhưng mà chắc là vẫn phải làm nhỏ gọn một tí. Ô, cái này không có. Đây mình sẽ cuốn lại cho nó gọn xíu nha, chứ mình ghét dây dợ lắm, kiểu ghét rườm rà ấy. Mặc dù mình cũng không có gọn gàng lắm đâu, nhưng mà ghét sự rườm rà. Vâng, và nhìn lại thấy một sự đồng bóng không hề nhẹ rồi các bác ạ. Ok, và đây chính là góc đồng bóng của tôi. Trời ơi, đồng bóng quá, đồng bóng không thể chấp nhận được. Eo ơi, người ta vào nhà người ta lại nghĩ là mình nữ tính lắm. Mà thôi cũng được. Tiếng Nhật Bột. Mình chẳng biết gì về tiếng Nhật Bột đâu các bạn. Eo ơi, lét ảo nhờ. Mà thần tài nè. Ok, và mình xin phép kết thúc video ở đây nha. Và nhân đây chúc các bạn một năm mới 2021 vui vẻ, mạnh khỏe và thật là thành công nha. Mong cho năm 2021 này sẽ mau qua đi dịch Covid để mình sớm có thể vi vu và không phải ở nhà xàm xí như thế này nữa. Bye bye.